Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với khóa học Escape or SketchUp của DNA. Hôm nay thì buổi thứ hai, mình sẽ giới thiệu cho các bạn về các phím tắt để mà sử dụng Escape. Trên cửa sổ chính của Escape, để khởi động màn hình Escape thì bạn nhấp vào nút biểu tượng công cụ trên màn hình, trên thanh công cụ của Escape. Khi mà màn hình chính, giao diện chính của Escape mở lên rồi, để mà mở hướng dẫn của các phím tắt sử dụng Escape thì bạn nhấn lệnh H, phím tắt H trên bàn phím thì nó sẽ hiện ra cái bảng hướng dẫn các nút điều khiển mà phần mềm Escape cung cấp sẵn cho chúng ta. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tất cả các phím tắt mà để sử dụng Escape. Trong một control thì có hai phần: những phím tắt cơ bản và những phím tắt nâng cao. Đầu tiên mình nói về những phím tắt cơ bản trước. Nói chung cũng đơn giản thôi, không có gì phức tạp, cũng giống như các phần mềm khác này. Nhờ phím tắt cơ bản đầu tiên của Escape mà cần biết đó là các lệnh và di chuyển. Để mà di chuyển trong Escape, chúng ta có thể dùng các nút trên bàn phím lên, xuống, qua, lại đều được. Còn có cách khác là chúng ta sử dụng các phím chữ. Trong này Escape người ta hướng dẫn là W là lên, W là di chuyển lên, A là di chuyển qua, D là di chuyển qua phải, A là di chuyển qua trái, S là di tụt lùi. Thì bạn tập làm quen với các phím tắt này trên bàn phím này. Có nghĩa là có lệnh move thì một là dùng các phím điều khiển lên, xuống, qua, lại, trái, phải, hoặc là các bạn dùng các phím số, phím chữ W, A, S, D đều được. Hai cái này đều được nha các bạn. Còn phím tắt thứ hai mà các bạn cần biết đó là E và Q. Hai cái này dùng để nâng cao cái góc nhìn cũng như hạ thấp góc nhìn. E là nâng cao góc nhìn lên, Q là hạ thấp góc nhìn xuống. Cái này cũng rất hay sử dụng để mà đạt góc cam trong nội thất. Tại vì góc cam trong nội thất nó sẽ tùy biến hơn là trong ngoại thất, cho nên cái này trong nội thất sử dụng nhiều hơn. E và Q, bạn nhớ hai cái phím tắt này. Đây là những phím tắt cơ bản thứ hai. Phím tắt cơ bản thứ ba là đi bộ hay là ở chế độ đi bộ hay là chế độ đang bay này, là space. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi cái này là bạn đang đứng trên mặt đất đây. Ví dụ bạn nâng cao góc nhìn của mình lên. Bây giờ bạn muốn trở lại mặt đất thì bạn sẽ nhấn phím space. Đấy, thì bây giờ nó trở lại mặt đất rồi. Có nghĩa là cái nút space này thì nó sẽ cho các bạn chuyển các bạn về chế độ đứng trên mặt đất. Cái này cũng rất là hay dùng, hầu như là dùng để mà đạt góc cam. Ví dụ như bạn để ý nè, ví dụ như mình đang đứng trên mặt đất nè, mình nâng cao lên thì bạn để ý là cái nút lệnh này nó đang hiện đôi cánh này. Nhưng mà nếu bạn nhấn space này, nút space này, thì nó hiện đôi chân, có nghĩa là bạn đang đứng trên mặt đất này. Rồi bây giờ bạn trở lại góc nhìn ban đầu của Escape. Rồi cái thứ tư bạn cần biết đó là rút ground. Cái này có nghĩa là khi bạn giữ im chuột trái, bạn di chuyển qua trái phải lên xuống thì góc nhìn của bạn cũng sẽ thay đổi theo. Có nghĩa là nó sẽ cho phép bạn đứng tại vị trí, ngay vị trí bạn đang đứng, và bạn nhìn xung quanh.
nó xoay xung quanh. Cái này cũng rất hay, thường xuyên dùng để mà canh chỉnh góc nhìn. Cái thứ 5 đó là orbit. Cái này thì có nghĩa là khi bạn giữ chuột phải, bạn xoay thì được hiểu là cái góc nhìn của bạn nó xoay quanh cái điểm con trỏ chuột của bạn, chứ không phải là xoay quanh cái hướng bạn đang đứng, cái vị trí bạn đang đứng. Ví dụ như bạn để vị trí này bạn xoay thì đó, thì bạn thấy nó cũng xoay. Bạn cũng nên sử dụng nhiều để tập làm quen với cái nút lệnh này. Cái thứ 7 đó là pen. Pen thì bạn giữ con trỏ chuột, giữ chuột thì bạn dịch chuyển qua, bạn dịch chuyển lại, bạn dịch chuyển lên, bạn dịch chuyển xuống, đơn giản vậy thôi. Còn cái thứ 8 là cái tiếp theo, đó là teleport, có nghĩa là dịch chuyển nhanh, chuyển tức thời tới cái vị trí mà bạn muốn thấy rõ hơn. Ví dụ bạn muốn xem cái đỉnh của cái này, bạn di chuyển nhanh này, bạn nhấp nút 2 lần đó, nhấp nút 2 lần thì bạn di chuyển nhanh tới cái vị trí này bạn muốn làm rõ này, thì đơn giản vậy thôi. Còn cái tiếp theo đó là thời gian trong ngày, có nghĩa là để mà thay đổi thời gian trong ngày thì bạn thay đổi thời gian trong ngày của cái hiển thị escape thì bạn giữ shift và bạn kéo rê chuột phải qua trái, hoặc là trái qua phải, là phải qua trái. Mình thử nha, bây giờ mình thử, hiện tại thì không có được. Để mà sử dụng được cái thay đổi thời gian trong ngày này thì buộc bạn phải tắt cái tính năng này đi. Tính năng này là tính năng là đồng bộ mặt trời trong Escape. Hiện tại mình đang tắt cái tính năng này thì mình mới sử dụng được. Mình chỉ nói sơ qua trước để các bạn nắm. Còn nó là thứ gì thì sau này khi đi vào setting ánh sáng thì mình sẽ nói kỹ hơn. Nhưng mà bạn muốn biết sơ trước là tắt tính năng này thì mình mới sử dụng được thay đổi thời gian trong ngày đó. Ví dụ nha, mình đã tắt tính năng đó rồi, bây giờ mình nhấn shift này, từ trái qua phải này, thì tăng thời gian trong ngày lên. Bạn thấy 8 giờ lên tới gần 9 giờ rồi. Bây giờ từ phải qua trái là giảm thời gian trong ngày lại. Mình thấy giảm thời gian thì mặt trời nó cũng thay đổi. Rồi, ok, mình trở lại cái ban đầu nha. Thì như vậy thôi, có nghĩa là để thay đổi thời gian trong ngày thì bạn dùng shift và giữ chuột phải, dịch chuyển qua trái hoặc là dịch chuyển qua phải, vậy thôi. Còn cái tiếp theo đó là preview. Preview có nghĩa là góc view trước và view trước và sau trong một ưa thích này. Thì để mà sử dụng được cái phím tắt này thì bạn phải có những góc view escape trong cái mục ưa thích này, favorite. Mình nhấn thử nha, phải có trong này nha, chứ những góc view trong này thì hai phím tắt này không có sử dụng được, phải nằm trong mục ưa thích này. Bây giờ mình thử nha, ví dụ như đang nằm ở mục 1 này đó, cái góc cam số 1 này, escape này. Bây giờ mình chuyển qua số 2 thì mình nhấn page up, page down thì nó sẽ chuyển qua chuyển lại. Đơn giản vậy thôi. Có nghĩa là bạn phải tạo góc camera, bạn phải chuyển các góc view escape vào trong các mục góc cam, góc view escape trong mục favorite thì bạn sẽ dùng được hai cái này. Còn mà chuyển vô đây vào cái mục favorite như thế nào thì mình sẽ hướng dẫn sau ở cái bài sau, khi mà mình sẽ hướng dẫn chi tiết những cái tính năng của những công cụ này. Rồi, tất cả những lệnh cơ bản
những phím tắt cơ bản quy trình điều khiển Escape á, thì mình đã nói sơ qua rồi. Bây giờ mình nói đến cái phần nâng cao này. Phần nâng cao á, mục đầu tiên á, là rời khỏi cái chế độ hay là cái màn hình đang hoạt động này, ESC này. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là mình để thoát khỏi, ví dụ như bạn đang bật cái cửa sổ này, cái nút lệnh này, thì để thoát nó thì bạn nhấn ESC thì thoát ra. Nút ESC thì sẽ thoát cái này ra. Ví dụ bạn đang mở cái này muốn thoát thì bạn nhấn nút ESC thôi. Cái thứ hai đó là di chuyển nhanh. Có nghĩa là nếu mà bạn nhấn Shift, bạn giữ Shift này, bạn lên con chuột tới này, thì nó sẽ di chuyển nhanh hơn. Nhanh hơn nếu như bạn không giữ phím Shift nha. Nhanh hơn nếu bạn không giữ phím Shift. Còn nếu bạn nhấn Control thì nó nhanh hơn nữa. Nhanh hơn giữ phím Shift luôn. Control nó nhanh hơn cả giữ phím Shift. Tốc độ nó nhanh hơn nữa. Mình ví dụ mình giữ Control này. Đó, phải không? Nó di chuyển với tốc độ rất là nhanh. Và nó di chuyển cũng rất là nhanh. Trở lại cái view ban đầu. Shift với Control, Shift là nhanh, Control là nhanh hơn nữa. Vậy thôi. Còn nếu không giữ hai cái này thì bạn lên trải chuột thì bạn cứ di chuyển với tốc độ bình thường thôi. Di chuyển tốc độ bình thường. Standard view. Standard view là có nghĩa là những góc nhìn tổng thể của con model này. Ví dụ đi, 8 á, cái phím số 8 á, thì ở phía sau nhìn tới, phím số 2 á, là ở phía trước nhìn tới, số 4, số 6 là bên cạnh. Mình nhấn ví dụ, mình nhấn phím số 8 này, phía sau nhìn tới, phím 2 phía trước nhìn tới, sẽ bao gồm những cái tổng tất cả những model nào có. Đó. Tất cả những model nào có thì nó sẽ nhìn hết tất cả nha, gọi là view tổng thể. Số 6 này, số 4 này, số 6 này, số 2 này. Rồi trở về cái ban đầu. Đó, có nghĩa là để mà nhìn thấy cái nó một giống như SketchUp cũng có những lệnh đó thôi. Những cái view tổng thể này thì khi lâu lâu bạn muốn nhìn hết tất cả các công trình đó, thì bạn sử dụng số 8, số 2, số 4, số 6. Rồi. Initial position for current view, có nghĩa nút 0 này á, phím số 0 này á, thì sẽ trở lại góc view ban đầu. Ví dụ như bạn đổi view đúng không? Đổi view đây. Đó, bây giờ bạn muốn đổi lại cái view ban đầu, bạn nhấn số 0. Nó tự quay lại cái view ban đầu cho bạn. Phím này cũng sử dụng được rất là nhiều. Tiếp theo đó là thời gian trong ngày, cũng giống như cái phím cơ bản thôi. Shift chuột phải thì để mà đơn giản hơn, nhanh hơn thì mình dùng phím UI. U bạn nhớ chuyển qua chế độ 2 mặt trời nha. U là giảm thời gian trong ngày, Y là tăng thời gian trong ngày. Đơn giản vậy thôi. Solar angle thay đổi. Solar angle thay đổi cái góc của mặt trời. Shift UI. Shift U là xuống, Shift Y là lên cao. Để mà dễ hình dung, mình sẽ mở su cho các bạn dễ hình dung. Đây là Shift UI. Ví dụ đây là khối công trình của bạn, là mặt trời của bạn. Nếu Shift thì nó sẽ xoay quanh công trình theo hướng đứng này nè. Còn Control UI có nghĩa là xoay quanh theo hướng ngang. Đó là đây là Control UI này. Công trình của bạn xoay theo hướng ngang. Còn Control R này là reset lại cái hướng mặt trời. Ví dụ là mình Shift U, rồi giờ mình muốn trở lại cái reset lại cái ban đầu mình nhấn Control R. Đó thì nó trở lại cái ban đầu.
cái cuối cùng trong phím tắt nâng cao là Context menu. Cái này là cái gì? Cái này thì mình nhấp thử chuột phải vào màn hình Enscape nè, thì nó sẽ hiện ra hai cái. Một là sau beam, hai là tạo các cái vấn đề báo cáo. Cái sau beam này á, thì khi bạn nhấp vào á, thì nó sẽ mở ra cái công cụ này. Cái này thì đối với phần mềm SketchUp thì không hỗ trợ nha bạn, nhưng mà đối với phần mềm Revit là có. Nếu bạn nào sử dụng phần mềm Revit á, thì sẽ sử dụng tính năng này. Còn không thì phần mềm SketchUp á, Enscape cho SketchUp á, thì bạn bỏ qua. Còn cái thứ hai á, đó là tạo vấn đề báo cáo. Cái này á, bạn hiểu như thế này nè. Cái này cái tính năng này được sử dụng dùng để ghi chú lên màn hình Enscape. Ví dụ nó được sử dụng để làm gì? Ví dụ nếu như công trình này vẫn do một team thiết kế, người làm thì sẽ tạo ra model cũng như là sau khi setting ánh sáng hết rồi, vật liệu hết rồi, ra màn hình hiển thị luôn rồi. Bây giờ để cái người kiểm tra thì người ta kiểm tra, người ta muốn điều chỉnh. Ví dụ như là cái cổng này màu của nó tối quá, cái người quản lý người ta muốn ghi chú rằng phải thay đổi cái cổng này màu sáng hơn, thì người ta sẽ dùng cái chức năng này. Đó, nó đang tạo vào đợi xíu. Khi mà sử dụng tính năng này đó, nó sẽ có cái tab màu này, xanh đỏ tím vàng. Đây là cái tiêu đề, có nghĩa là bạn muốn thay đổi cái thứ gì, thay đổi vật liệu. Còn mô tả dưới đây là ví dụ như bạn đổi vật liệu sang màu gì, có thể màu vàng hoặc là màu đỏ hoặc là màu đen. Có nghĩa là cái người quản lý người ta muốn note, ghi chú những cái lỗi hoặc là những cái vấn đề chưa được, để cái người thực hiện người ta sửa, người ta lưu lại. Thì đây là một cái tính năng rất là hay. Mà nếu mà các bạn nào làm Enscape cho một cái dự án team hay là những mấy chủ chung thì sẽ sử dụng tính năng này. Cái tính năng này thì mình sẽ nói kỹ hơn ở bài sau. Bài sau là mình sẽ nói về tất cả những cái thanh công cụ ở trên này để các bạn biết. Còn bây giờ thì mình chỉ nói sơ qua như vậy. Có nghĩa là cái tính năng này nó sẽ liên kết với cái công cụ này, cái công cụ Create Issue này. Giờ mình trở lại cái ban đầu. Rồi, ok. Vậy là những phím tắt sử dụng Enscape mình đã nói sơ qua hết cơ bản và nâng cao. Các bạn cần phải thực hành nhiều để quen các phím tắt này. Nói chung là cần phải thực hành, chứ nếu mà chỉ nghe không thì các bạn cũng không thể quen được. Mà cứ mở Enscape lên rồi cứ thao tác vài lần là các bạn quen thôi. Không có gì phải lo lắng cả, đơn giản mà. Nói chung có vài phím tắt cơ bản này. Rồi, bây giờ là xong các phím tắt rồi nha. Còn những cái mục khác thì không quan trọng lắm, nhưng mà để mình nói sơ qua để các bạn nắm là nó là cái thứ gì. Ví dụ như Home Mode, cái này thì ý nó muốn nói là nghĩa là để mà tập trung hơn trong quá trình làm thì bạn có thể thu gọn cái toolbar này lại bằng cách là bạn nhấp vào con mũi gạch tên này, mũi tên này. Đó, bạn thấy bạn nhấp vào thì nó thu nhỏ lại. Còn không thì nếu không có gì vướng thì màn hình bạn to thì bạn mở ra thôi. Đơn giản vậy. Cái thứ hai là toolbar. Toolbar nó nói về cái thanh công cụ này, nó ghi chú thêm một số cái hướng dẫn thôi. Một số cái hướng dẫn để các bạn dễ hình dung hơn thôi chứ không có gì. Cái này là các chế độ ứng dụng. Khi thay đổi một cái chế độ thì sẽ mở ra một cái bảng điều khiển cung cấp các cái tính năng. Cái chức năng ví dụ như bạn nhấp vào cái công cụ này đi, cái chế độ này đi, thì nó sẽ ra một cái bảng này. Điều khiển trong này các những tính năng đơn giản như thế. Còn cái thứ hai là toggle, có nghĩa là các nút, các cái nút lại này, cái nút công tắc công cụ này, nó phụ thuộc vào những ngữ cảnh. Một vài trong số đó nó sẽ không hoạt động ở một cái chế độ hiện hành. Ví dụ bạn thấy cái công cụ đèn sáng này, có nghĩa là vẫn sử dụng được nè, nhưng nếu như bạn đang ở cái chế độ này, bạn mở chế độ này lên thì bạn thấy cái này tắt không?
Đó, hiểu nôm na là như vậy thôi. Thì sẽ có một vài cái công cụ nó tắt đi nếu như bạn đang ở một cái chế độ hay là một cái công cụ là chế độ thao tác khác. Cái thứ ba là setting. Các thông số nó cho phép bạn thay đổi một vài cái tùy chọn của cái màn hình render, của sổ render hay là của các ảnh hiển thị này, hiện hành hay là hiện tại này. Bên đây nó muốn nói về cái công cụ này, visual setting. Cái này thì mình sẽ nói chi tiết ở cái phần setting ánh sáng. Cái này cực kỳ quan trọng trong Enscape. Nó dùng để setting ánh sáng cho phần mềm Enscape. Có nghĩa là sao? Khi mình thay đổi các thông số trên này thì cái màn hình hiển thị này nó không thay đổi theo. Ví dụ mình giảm cái độ phơi sáng xuống này, đó, thì cái màn hình hiển thị nó không hiển thị theo luôn. Mình đưa lại ban đầu rồi. Hay là mình tăng giảm cái kích thước ảnh lên 35 thì nó phóng to ra, giảm lại thì nó về ban đầu. Cái toolbar thì nó chỉ nói sơ ghi chú tổng quan vậy thôi. Còn cái get help này, help này thì nó một số cái ví dụ như trong này nó ghi là nếu bạn muốn bật tắt cái bảng này, cái bảng hướng dẫn này thì bạn nhấn phím H thôi, tắt bật. Đó. Còn bạn muốn biết thêm kiến thức thì bạn có thể lên trang chủ Enscape hay là ghé thăm các diễn đàn để học thêm kinh nghiệm cũng như lời khuyên từ những người sử dụng pro hơn, hay là có thể trong tương lai thì có thể gửi cái liên hệ miễn phí này với các nhà cung cấp, gửi những cái thông tin, những cái phản hồi của bạn tới trang chủ của phần mềm. Tóm gọn lại là buổi hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn về các phím tắt để mà điều khiển trong cái giao diện Enscape. Phím tắt này nó gồm có cơ bản và nâng cao, chỉ có một vài phím thôi, cho nên các bạn hãy cố gắng làm quen, không có gì phức tạp cả. Để trong quá trình mình thao tác, mình sử dụng phần mềm, mình điều chỉnh góc cam hay là cận cảnh một số cái chi tiết nó dễ dàng hơn thôi. Đó. Buổi hôm nay thì mình kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Buổi hôm sau thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về các thanh công cụ chính trong giao diện Enscape, thanh công cụ điều khiển chính trong cái màn hình giao diện chính của Enscape này. Cảm ơn các bạn, nhớ đăng ký subscribe kênh